Chào tất cả các chị em, đặc biệt là những chị em đang bán hàng online. Và em là tên là Đăng Dương, và công việc hiện tại của em cũng làm về kinh doanh online. Và các sản phẩm mà em đang kinh doanh đó là em là đại diện phân phối hai cuốn sách của thầy Hán Quang Dự, đó là cuốn Tuyệt chiêu livestream bán hàng và cuốn Hành trình 30 ngày trở thành bán hàng qua điện thoại. Và bao gồm những sản phẩm gồm có đó là bộ đèn hỗ trợ livestream để giúp chị em phụ nữ livestream làm video tăng ánh sáng rất là tốt, và những cái sản phẩm tiếp đó là những cái chân quay điện thoại dùng để chị em gắn điện thoại vào và quay video làm livestream. Và ngoài ra thì em cũng phân phối một sản phẩm, đó là một chiếc micro thu âm gài áo nữa. Đây là chiếc micro thu âm gài áo. Và trong video ngày hôm nay thì em sẽ hướng dẫn những chị em phụ nữ làm thế nào để có một video, một livestream có được chất lượng âm thanh rất là trong và không bị lẫn tạp âm và không bị có tiếng vang khi chúng ta livestream. Và đặc biệt là chị em không cần phải nói quá to để chúng ta sẽ bị mất sức hoặc sẽ gây mệt sau quá trình livestream hoặc là video. Thì trong video này thì em sẽ hướng dẫn các chị đó là chiếc micro thu âm gài áo. Đây, như chiếc micro em đang dùng đây là một chiếc micro được dùng để chị em khi mà làm livestream hoặc làm video thì khi có chiếc mic này dùng để thu âm trực tiếp từ trước ngực của chúng ta và đến chiếc điện thoại hoặc máy tính. Thì hiện tại em đang quay bằng máy tính thì em cũng đang dùng chiếc mic này để lọc âm. Và đây chính là một chiếc micro thu âm, và chiếc này là một chiếc mic có dây, và dây của nó dài khoảng 6 mét nên rất là tiện lợi cho những chị em có thể làm video đứng bảng, hoặc chị em có thể là làm livestream đứng. Thì khi chúng ta dùng chiếc mic này thì chúng ta sử dụng chiếc mic này rất là đơn giản. Chúng ta chỉ cần có một đầu mic là chúng ta sẽ kẹp vào trước ngực gần cổ này, và chiếc chân này chúng ta cắm vào điện thoại hoặc máy tính là chúng ta có thể bật video hoặc livestream lên để chúng ta có thể là làm video ngay. Và cái công dụng của cái chiếc mic này, cái công dụng đầu tiên đó là có thể là chiếc công dụng đầu tiên đó là thu âm từ miệng của chúng ta ngay đây, từ cổ vào, thu âm vào chiếc điện thoại hoặc thu âm vào chiếc điện thoại hoặc máy tính. Và cái công dụng thứ hai đó là có thể là chiếc mic này sẽ lọc được tạp âm. Ví dụ như xung quanh mình có những cái âm thanh ồn nho nhỏ, tivi hoặc mở nghe nhạc, thì chiếc mic này có bông lọc lên sẽ lọc được tạp âm. Đây là chiếc bông lọc nhá, thì chúng ta chỉ cần lắp vào chiếc mic và chúng ta thu âm thì sẽ lọc được tạp âm bên ngoài. Là chiếc bông lọc trong mic. Đó là cái công dụng thứ hai. Và công dụng thứ ba là khi âm thanh được thu trực tiếp như thế này thì sẽ khi âm vào thì người nghe sẽ không có tiếng vang. Nếu mà chúng ta không dùng mic thì giọng của chúng ta, những chị em làm livestream hoặc làm video ở trong phòng, đúng không ạ, thì tiếng sẽ đập vào các bức tường thì sẽ vọng lại để thu âm vào, thì tiếng người nghe sẽ cảm thấy như âm nó bị vang mà nó không trong. Đây là cái công dụng. Và cái công dụng tiếp theo là khi chị em dùng chiếc mic này thì chị em chỉ cần nói rất là bình thường, như nói chuyện nhẹ nhàng bình thường này thôi, và không cần phải nói quá to. Ví dụ như chị em mà không dùng chiếc mic để thu âm thì để một chiếc điện thoại hoặc máy tính ở khoảng cách từ 2 đến 3 mét thì chúng ta cần phải nói rất là to, đúng không ạ? Nói to để người nghe có thể là nghe rõ. Nhưng khi mà chị em dùng chiếc mic thu âm cài áo này thì chị em chỉ cần nói chuyện rất là bình thường, bởi vì âm đã thu trực tiếp trên ngực này. Khi chúng ta cài mic ở đây thì thu trực tiếp vào máy hoặc điện thoại, thì người nghe dù chúng ta đặt ở điện thoại hoặc máy tính ở khoảng cách rất là xa thì người nghe vẫn có thể là nghe rõ như thế nào. Chúng ta
để tránh cho việc chúng ta nói to trong thời gian dài 1 đến 2 tiếng sẽ bị khản cổ rồi đau họng, rồi chúng ta sẽ dẫn đến mất sức rồi bị mệt đấy đó. Thì bây giờ thì em đã chia sẻ với các bạn, các anh chị cũng như các chị em bán hàng online, nếu muốn có một video hoặc một livestream chất lượng và giúp có một âm thanh ra chất lượng này, trong, không bị lẫn tạp âm, không bị vang và nói không bị mệt, thì hãy đầu tư để sở hữu chiếc micro này. Một chiếc micro rất là nhỏ và rất là tiện lợi và mang đến một chất lượng video rất là hoàn hảo. Vừa rồi thì Đăng Dương đã chia sẻ cho chị em phụ nữ một chiếc micro rất là tiện lợi. Thì mong rằng chiếc micro này thì sẽ hỗ trợ rất là tốt cho việc làm video và thu âm dành cho chị em phụ nữ đang bán hàng. Thì mọi thông tin về chiếc micro này thì chị em hãy inbox cho Đăng Dương để Đăng Dương được hỗ trợ về thông tin cũng như về việc cung cấp sản phẩm để phục vụ tốt nhất cho những chị em bán hàng online. Và hẹn gặp lại những chị em ở những video tiếp theo.